Trong căn nhà vắng, Mợ Hạnh đứng im, còn Tuấn thì không dám tiến, cũng không thể lùi. Một cái chạm rất khẽ nơi cổ tay, nhưng tim cả hai như nghẹt lại. Tuấn thì thầm giọng run, chỉ cần Mợ nói dừng, cháu sẽ dừng. Mợ Hạnh không nói gì, không rút tay, không bước tới. Và chính sự im lặng ấy khiến cả hai hiểu rằng mọi thứ đã đi quá xa để quay lại như ban đầu. Chào quý vị và các bạn đã quay lại với kênh Chuyện Đêm của chúng tôi. Mỗi lượt like và bình luận của bạn là động lực cho chúng tôi ra tiếp những câu chuyện hay. Và bây giờ mời bạn lắng nghe câu chuyện Mợ và cháu. Từ ngày chồng mất, căn nhà ấy có một thói quen rất lạ. Đêm nào cũng vậy, đèn phòng khách vẫn sáng rất khuya, dù không có ai ngồi xem tivi, cũng chẳng có tiếng nói chuyện. Chỉ là ánh đèn vàng hắt xuống nền gạch lạnh, soi rõ bóng một người đàn bà ngồi lặng lẽ bên bàn. Mợ Hạnh không ngủ sớm, không phải vì mất ngủ, mà vì sợ cảm giác nằm xuống rồi nghe rõ sự trống trải. Khi đêm yên tĩnh quá, người ta dễ nghe thấy những thứ mà ban ngày cố tình làm ngơ. Mợ còn trẻ, cái trẻ của một người đàn bà chưa kịp già, nhưng đã quá quen với hai chữ chịu đựng. Họ hàng nhìn Mợ bằng ánh mắt vừa thương, vừa dè chừng. Người ta không nói thẳng, nhưng Mợ hiểu. Quá chồng sống một mình, lại còn trẻ, là điều khiến người khác không yên tâm. Ban ngày, Mợ sống rất đúng mực, ăn nói chừng mực, cười vừa đủ, không thân quá với ai, cũng không để ai thấy mình buồn. Mợ học được cách sống sao cho không ai phải bận lòng vì mình. Chỉ có điều, không ai hỏi Mợ có đang bận lòng vì chính mình hay không. Những buổi tối dài, Mợ hay ngồi nhớ lại những chuyện rất nhỏ. Một bữa cơm từng đủ đầy, một tiếng gọi quen thuộc giờ không còn nữa. Có những nỗi nhớ không đủ lớn để bật thành nước mắt, nhưng đủ dai để khiến người ta mệt mỏi. Rồi một ngày, Tuấn xuất hiện. Cậu là bạn thân của thằng cháu. Lần đầu ghé nhà, Tuấn chào Mợ rất lễ phép, giọng trầm, ánh mắt thẳng. Không vô tư quá như trẻ con, cũng không xuồng xã. Mợ chỉ gật đầu, mời nước, rồi lại quay về với những suy nghĩ của mình. Nhưng không hiểu sao sau lần đó, Tuấn hay ghé hơn. Khi thì chờ thằng cháu đi học về muộn, khi thì mượn sách, hỏi thăm vài chuyện lặt vặt. Cậu không nói nhiều, cũng không cố tạo không khí. Cậu chỉ ngồi đó. Và lạ thay, sự im lặng có Tuấn lại khác với sự im lặng Mợ vẫn quen. Có người ngồi cùng, nhưng không khiến Mợ phải gồng mình lên để nói điều gì cho phải phép. Tuấn không hỏi chuyện riêng, không tò mò quá khứ, càng không thương hại. Cậu chỉ lắng nghe những câu chuyện rất đời thường, rất nhỏ, mà Mợ chưa từng nghĩ mình sẽ kể cho ai. Có những buổi tối, Mợ chợt nhận ra. Nếu hôm đó Tuấn không ghé, căn nhà lại trở nên rộng hơn bình thường. Mợ bắt đầu thấy mình mong một điều rất nhỏ. Chỉ là có người gõ cửa. Có tiếng chào khẽ. Có một người ngồi ở đó, để Mợ không thấy mình đang sống một mình quá lâu. Mợ biết cảm giác ấy là nguy hiểm, nhưng cô đơn, khi kéo dài, cũng nguy hiểm không kém. Và Mợ không hề hay biết rằng, chính từ những buổi tối yên ắng ấy, một ranh giới rất mong manh đã bắt đầu hình thành. Chậm, lặng, nhưng đủ sâu để sau này, chỉ cần một khoảnh khắc thôi, cũng không thể quay lại như ban đầu. Từ sau những buổi tối Tuấn ghé nhà, Mợ Hạnh nhận ra một điều rất đáng sợ. Sự cô đơn của Mợ bắt đầu có người chứng kiến. Trước đây, Mợ quen với việc buồn một mình, buồn trong im lặng, trong khuôn phép, trong cái vỏ đàn bà quá phải biết giữ mình. Nhưng từ khi có Tuấn, Mợ không còn phải giấu nỗi buồn ấy quá kỹ nữa. Không phải vì Tuấn hỏi, mà vì ánh mắt cậu nhìn ra được điều Mợ không nói. Tuấn không đến dồn dập, cậu ghé rất chừng mực, nhưng mỗi lần đến, Mợ đều biết. Biết từ tiếng bước chân ngoài ngõ, từ tiếng gõ cửa rất nhẹ, như sợ làm phiền. Và lạ thay, Mợ luôn ra mở cửa rất nhanh. Những buổi tối ấy, hai người thường ngồi đối diện nhau, cách nhau một chiếc bàn nhỏ. Khoảng cách vừa đủ để không ai thấy mình đang vượt quá giới hạn, nhưng cũng đủ gần để cảm nhận rõ sự hiện diện của nhau. Tuấn nghe Mợ kể những chuyện rất bình thường, giá cả ngoài chợ, bữa cơm hôm nay nấu mặn tay, cơn đau lưng mỗi khi trở trời. Cậu không chen ngang, không khuyên nhủ. Cậu chỉ gật đầu, thỉnh thoảng hỏi một câu rất khẽ, rất đúng chỗ. Và Mợ Hạnh nhận ra, đã lâu rồi, Mợ mới được lắng nghe như thế. Một tối, mưa đổ xuống rất bất ngờ. Tuấn trú lại lâu hơn thường lệ. Ngoài trời tối nhanh, trong nhà chỉ còn ánh đèn vàng hắt xuống hai cái bóng ngồi đối diện. Mợ sống một mình, có quen không? Tuấn hỏi giọng thấp hơn mọi khi. Mợ Hạnh mỉm cười, một nụ cười đã luyện rất lâu. Quen rồi. Tuấn không nói gì ngay. Cậu nhìn Mợ rất lâu, rồi khẽ lắc đầu. Quen không có nghĩa là không buồn. Câu nói ấy khiến Mợ sững lại. Tay Mợ khẽ siết lấy vạt áo.
Có những câu nói không chạm vào da thịt, nhưng chạm thẳng vào nơi người ta yếu nhất. Từ tối đó, Mợ bắt đầu thấy mình chờ Tuấn. Không phải chờ với háo hức rõ ràng, mà là một cảm giác rất mơ hồ. Mỗi chiều tối, Mợ lại nhìn ra ngõ, dù không biết mình đang mong điều gì. Tuấn cũng thay đổi. Cậu ít nói hơn, nhưng ánh mắt lại nhiều hơn. Có những lúc Mợ đang nói, chợt thấy Tuấn nhìn mình rất lâu. Không phải nhìn trống rỗng, mà là ánh nhìn của một người đang đấu tranh với chính mình. Một lần Mợ vô tình hỏi, sao dạo này cháu hay im lặng vậy? Tuấn cúi đầu, một lúc lâu mới trả lời. Vì có những điều cháu không biết có nên nói hay không. Căn phòng im phăng phắc. Mợ Hạnh hiểu rất rõ, có những câu hỏi, nếu hỏi tiếp, sẽ không còn đường lui. Mợ không hỏi nữa, nhưng chính sự im lặng ấy lại làm khoảng cách giữa hai người gần hơn một chút. Gần đến mức, có lúc Mợ nghe rõ nhịp thở của Tuấn khi cậu đứng dậy ra về. Gần đến mức, khi Tuấn bước qua Mợ, Mợ khẽ nghiêng người tránh, nhưng tim lại đập nhanh hơn bình thường. Mợ Hạnh biết. Tuấn cũng biết. Cả hai đều biết rằng, điều đang lớn dần trong sự im lặng này không còn là cảm thông đơn thuần. Nhưng không ai đủ can đảm gọi tên nó. Vì gọi tên nó cũng đồng nghĩa với việc thừa nhận. Có một ranh giới đã không còn rõ ràng như trước nữa. Và Mợ Hạnh không hề hay biết rằng, chỉ cần thêm một đêm mưa nữa thôi, chỉ cần thêm một khoảnh khắc đứng quá gần. Tất cả những gì Mợ cố giữ gìn bấy lâu sẽ không còn nguyên vẹn. Đêm đó mưa đến rất muộn. Mợ Hạnh đang dọn dẹp bếp thì nghe tiếng gõ cửa. Không vội, không mạnh. 3 tiếng rất khẽ, như người đứng ngoài đã đắn đo rất lâu mới dám gõ. Mợ biết là Tuấn, trước cả khi mở cửa. Tuấn đứng đó, áo ướt một bên vai, tóc lấm tấm nước mưa. Ánh đèn hiên hắt lên gương mặt cậu, làm lộ rõ vẻ mệt mỏi mà Mợ chưa từng thấy. Không ai nói gì, Mợ chỉ lặng lẽ mở rộng cửa hơn một chút. Trong nhà, mưa rơi lộp bộp trên mái. Thằng cháu đã đi xa vài ngày. Căn nhà rộng hơn thường lệ, và sự im lặng lần này không còn vô hại nữa. Tuấn giúp Mợ kiểm tra lại khung cửa sổ bị kẹt từ hôm trước. Cậu đứng sát cửa, lưng quay về phía Mợ. Khi Tuấn với tay lên, Mợ bước tới đưa chiếc khăn, khoảng cách quá gần. Bàn tay Mợ vô tình chạm vào cánh tay Tuấn. Chỉ là một chạm rất nhẹ, nhưng cả hai cùng khựng lại. Tuấn quay đầu, khoảng cách giữa hai người gần đến mức Mợ nghe rõ nhịp thở của cậu, dồn dập hơn bình thường. Mưa bên ngoài rơi nặng hạt hơn, như che đi tất cả những âm thanh còn sót lại. Mợ, Tuấn gọi rất khẽ, giọng không còn vững. Mợ Hạnh lùi lại nửa bước, nhưng chính nửa bước ấy lại khiến gót chân Mợ chạm vào mép bàn. Mợ khựng lại, Tuấn theo phản xạ đưa tay ra, nắm lấy cổ tay Mợ để giữ thăng bằng. Bàn tay ấy ấm rất ấm. Cả hai đứng yên như vậy, rất lâu, không ai buông ra, không ai tiến thêm. Nhưng chính khoảnh khắc ấy đã vượt qua tất cả những gì cả hai từng cố giữ. Nếu Mợ bảo cháu dừng lại. Tuấn nói chậm, từng chữ như được cân nhắc kỹ. Cháu sẽ dừng. Mợ Hạnh nhắm mắt. Trong đầu Mợ là vô số gương mặt, vô số lời nói, vô số cái gọi là đúng. Nhưng sâu hơn tất cả là một cảm giác rất thật, đã quá lâu rồi, Mợ mới được một người chạm vào mình bằng sự dè dặt đến thế. Mợ không nói dừng. Cũng không rút tay lại. Chỉ là Mợ để yên. Tuấn khẽ siết tay Mợ thêm một chút, như để xác nhận rằng điều này là thật. Rồi rất chậm, cậu buông tay ra, nhưng lại đặt bàn tay ấy lên vai Mợ. Một cái chạm không vội vàng, không chiếm hữu, chỉ đủ để cả hai hiểu rằng ranh giới đã bị chạm tới. Mợ Hạnh mở mắt, ánh mắt hai người gặp nhau, không còn né tránh. Trong đó là sự khao khát bị kìm nén, là sợ hãi, là dằn vặt, và cả một nỗi cô đơn đã quá lâu không được gọi tên. Ngoài kia, mưa vẫn rơi. Trong căn nhà nhỏ, thời gian như ngừng lại ở đúng khoảnh khắc ấy. Mợ Hạnh biết, kể từ giây phút này, dù có quay lưng bước đi, mọi thứ cũng đã khác. Không phải vì điều gì quá lớn lao đã xảy ra, mà vì cả hai đã nhìn thấy nhau ở nơi sâu nhất mà họ từng cố che giấu. Một lát sau, Tuấn lùi lại trước. Cậu hạ tay xuống, cúi đầu rất thấp. Cháu xin lỗi. Giọng cậu run lên. Nhưng cháu không thể giả vờ như chưa từng cảm thấy gì. Mợ Hạnh không trả lời. Mợ chỉ quay đi, nhìn ra màn mưa dày đặc ngoài cửa sổ. Lồng ngực Mợ đau nhói, không phải vì hối hận, mà vì Mợ hiểu, có những khoảnh khắc trong đời chỉ đến một lần, rồi để lại dư âm rất lâu. Đêm đó, Tuấn ra về khi mưa vẫn chưa tạnh. Cánh cửa khép lại rất khẽ. Nhưng trong lòng Mợ Hạnh, một cánh cửa khác đã mở ra. Và Mợ biết, mình sẽ không bao giờ còn là người đàn bà của những đêm sáng đèn vô nghĩa như trước nữa.
Sau đêm mưa đó, mọi thứ không trở lại như cũ. Tuấn vẫn ghé nhà, nhưng ít nói hơn. Ánh mắt cậu mỗi lần nhìn Mợ Hạnh đều nhanh chóng quay đi, như sợ chỉ cần chậm một nhịp thôi là sẽ lộ ra điều gì đó không nên có. Còn Mợ Hạnh, Mợ nhận ra mình bắt đầu ý thức rõ hơn về sự hiện diện của Tuấn. Có những buổi chiều, Mợ thay áo xong rồi lại đứng lặng trước gương lâu hơn thường lệ. Không phải để đẹp cho ai xem, mà vì Mợ chợt nhận ra mình vẫn là một người đàn bà. Và cảm giác ấy vừa khiến Mợ sợ, vừa khiến Mợ đau. Một tối, Tuấn đến khi Mợ đang dọn dẹp. Mợ chỉ mặc một bộ đồ ở nhà rất đơn giản. Nhưng dưới ánh đèn vàng, sự mệt mỏi của Mợ hiện rõ, khiến vẻ dịu dàng ấy trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Tuấn bước vào, khựng lại trong một nhịp rất ngắn. Mợ Hạnh không nhìn thấy ánh mắt ấy, nhưng Mợ cảm nhận được không khí trong căn phòng bỗng trở nên khác lạ. Sự im lặng lần này không còn nhẹ nhàng, mà căng lên như một sợi dây bị kéo quá mức. Tuấn đứng rất xa. Cậu cố giữ khoảng cách, cố để tay mình bận rộn với bất cứ thứ gì, chiếc ghế, cái bàn, cốc nước. Nhưng càng cố, cậu lại càng nghe rõ nhịp tim mình. Mợ đừng đứng gần cháu quá. Tuấn nói rất khẽ, như đang tự nhắc chính mình. Mợ Hạnh sững người. Lần đầu tiên, Mợ nghe thấy trong giọng nói ấy không phải sự kính trọng, mà là sự đấu tranh. Mợ lùi lại một bước. Nhưng chính bước lùi đó lại khiến Mợ hiểu rõ hơn bao giờ hết, có những ranh giới, một khi đã chạm tới, thì chỉ cần ở cùng một không gian cũng đủ nguy hiểm. Có những lúc, Mợ quay lưng đi, nhưng vẫn cảm nhận được ánh nhìn của Tuấn phía sau. Không phải ánh nhìn tham lam, mà là ánh nhìn của một người đang cố kìm mình đến mức đau đớn. Và Mợ hiểu, không chỉ Mợ đang phải chịu đựng. Những lần va chạm sau đó đều rất nhỏ. Một lần vô tình chạm tay khi đưa cốc nước, một lần đứng quá gần khi cùng dọn dẹp. Nhưng mỗi lần như vậy, cả hai đều giật mình rút lại, như sợ chỉ cần thêm một giây thôi, mọi thứ sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Mợ Hạnh bắt đầu tránh ánh mắt Tuấn, không phải vì không muốn nhìn, mà vì sợ nhìn lâu quá sẽ không còn đủ tỉnh táo để quay đi. Còn Tuấn, mỗi lần ra về đều đi rất nhanh, như chạy trốn chính mình. Cả hai đều hiểu. Điều đáng sợ nhất không phải là đã làm gì, mà là cả hai đều biết mình có thể làm gì nếu chỉ cần buông lỏng thêm một lần nữa. Sau những ngày tháng căng như sợi dây kéo quá mức, điều Mợ Hạnh sợ nhất cuối cùng cũng đến. Sự tỉnh táo quay trở lại. Không phải trong một khoảnh khắc bùng nổ, mà là trong những buổi sáng rất yên, khi ánh nắng chiếu vào căn nhà quen thuộc, làm lộ rõ mọi thứ mà ban đêm người ta dễ lẩn tránh. Mợ Hạnh bắt đầu thấy mệt, mệt vì phải canh chừng ánh mắt mình, mệt vì phải nhớ xem hôm nay nên nói ít hay nhiều, mệt vì chỉ cần nghe tiếng bước chân ngoài ngõ là tim đã đập nhanh hơn bình thường. Cảm xúc khi bị dồn nén quá lâu không còn ngọt ngào nữa. Nó trở thành một thứ gánh nặng. Tuấn cũng thay đổi. Cậu không còn ghé nhà thường xuyên. Những lần đến sau đó đều rất ngắn. Ánh mắt cậu trầm hơn, vai lúc nào cũng như gồng lên. Tuấn hiểu rõ hơn ai hết, nếu còn tiếp tục ở gần, cậu sẽ không đủ mạnh để giữ mình đứng đúng chỗ. Một tối, Tuấn quay lại nhà lần cuối. Không mưa, không cúp điện, không có lý do nào để đổ lỗi cho hoàn cảnh. Chỉ có hai con người ngồi đối diện nhau, tỉnh táo đến đau lòng. Tuấn mở lời trước, giọng khàn đi. Cháu nghĩ cháu nên dừng lại. Mợ Hạnh không ngạc nhiên. Câu nói ấy đã treo lơ lửng giữa hai người từ rất lâu rồi. Mợ chỉ khẽ gật đầu, như thể đã chờ sẵn khoảnh khắc này. Mợ nói, dừng lại là đúng. Cả hai đều im lặng. Sự im lặng lần này không còn căng thẳng, mà nặng nề. Vì họ đều biết, cái đúng ấy phải trả bằng một điều rất thật, mất đi người đã từng khiến mình không còn thấy cô đơn. Tuấn đứng dậy. Trước khi đi, cậu quay lại nhìn Mợ Hạnh rất lâu. Không phải ánh nhìn khao khát, mà là ánh nhìn của một người đang cố ghi nhớ một điều không được phép giữ. Cháu không hối hận vì đã gặp Mợ. Tuấn nói chậm. Nhưng cháu sẽ hối hận cả đời nếu làm Mợ khó sống. Cánh cửa khép lại, không tiếng động mạnh, nhưng trong lòng Mợ Hạnh có thứ gì đó rơi xuống rất sâu. Những ngày sau đó, căn nhà lại sáng đèn đến khuya, nhưng không còn vì cô đơn mơ hồ nữa, mà vì Mợ đang học cách sống chung với ký ức. Có những đêm Mợ ngồi rất lâu, nhớ lại từng khoảnh khắc nhỏ, rồi tự hỏi, nếu mình trẻ hơn một chút, nếu hoàn cảnh khác đi một chút, liệu mọi thứ có bớt đau không? Nhưng Mợ biết, đời không có nếu. Tuấn biến mất khỏi những buổi tối quen thuộc. Cậu đi xa, chọn một cuộc sống khác. Mợ nghe người ta nói cậu đã ổn, đã trưởng thành hơn, trầm hơn. Mợ mỉm cười khi nghe những điều ấy. Mợ biết, cả hai đều đã phải lớn lên từ một cảm xúc không được phép kéo dài.
Nhiều năm sau, có lần Mợ Hạnh đứng trước hiên nhà, nhìn mưa rơi. Mợ không còn thấy đau như trước, chỉ thấy lòng mình lắng lại. Mợ hiểu ra một điều rất muộn, nhưng rất thật. Không phải mối tình nào cũng cần được đi đến tận cùng. Có những người bước vào đời ta chỉ để nhắc rằng ta vẫn còn biết rung động và cũng đủ mạnh mẽ để buông tay đúng lúc. Căn nhà lại tắt đèn sớm hơn. Đêm không còn quá dài. Và Mợ Hạnh cuối cùng cũng học được cách ở một mình, mà không thấy mình bị bỏ quên. Có những câu chuyện nếu kể ra ồn ào quá sẽ mất đi ý nghĩa thật sự của nó. Câu chuyện của Mợ Hạnh và Tuấn cũng vậy. Không ai trong họ là người xấu. Chỉ là hai con người cô đơn gặp nhau sai thời điểm. Chỉ là một chút rung động đến muộn, nhưng đủ mạnh để khiến người ta nhớ cả đời. Mợ Hạnh sau này vẫn sống bình lặng. Tuấn cũng bước tiếp con đường của mình. Không ai nhắc lại chuyện cũ. Nhưng trong lòng mỗi người đều giữ một khoảng rất riêng nơi không ai được phép chạm vào. Bởi có những cảm xúc không phải sinh ra để giữ lại, mà sinh ra để dạy ta một điều. Biết rung động và biết dừng lại đều cần rất nhiều bản lĩnh. Nếu bạn từng có một mối quan hệ không thể gọi tên, từng có một người chỉ đi cùng bạn một đoạn rất ngắn trong đời, thì có lẽ bạn sẽ hiểu cảm giác của Mợ Hạnh. Nếu câu chuyện này khiến bạn lặng đi một chút, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Nếu bạn từng sống qua những đêm dài như thế, hãy để lại một bình luận, không cần kể hết. Chỉ cần một dấu chấm cũng đủ. Và nếu bạn thích những câu chuyện đêm khuya, chạm sâu nhiều dư âm, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Cảm ơn bạn đã ở lại đến phút cuối cùng. Chúc bạn một đêm yên và đủ bình thản để buông những điều không nên giữ.